Xin chào các bạn. Thì bài lab trước chúng ta đã tiến hành cài đặt được một cái cụm cluster K8s ha, và mình đã cài thêm cái HA proxy và cái Keeperline ha. Thì bài lab này chúng ta sẽ tìm hiểu về một công cụ dùng để quản lý cái thằng K8s ha, bằng giao diện đồ họa. Thì nếu mà không có công cụ này thì mình phải dùng terminal ha, phải dùng command line thì nó không được thuận tiện cho lắm. Thì bây giờ mình sẽ cài một cái công cụ khá là mạnh mẽ ha, hỗ trợ giao diện đồ họa cho mình để mình dễ làm việc ha, nhất là mình dễ thao tác cho những cái file YAML chờ chỉnh sửa hay là import hay là config gì đó, rất là hay ha. Rồi mình sẽ dùng ở đây, mình sẽ cài đặt cái công cụ gọi là Rancher ha, đó, Rancher đó. Rồi mình sẽ tiến hành cài đặt nó ha. Rồi ở cái bài lab trước thì mình đã cài một cái Nginx, thì bây giờ mình cần phải remove nó ra ha, để tránh với lại xung đột với lại cái index Nginx mình cài chung với Rancher. Rồi đầu tiên là mình cần kiểm tra và remove nó đi ha. Rồi, đầu tiên mình sẽ kiểm tra coi trên máy có không. Đó, bài trước mình đã có ha. Rồi ok, mình sẽ delete cái service Nginx và mình delete luôn cái deployment Nginx ha. Mình xóa cái service và xóa luôn cái container của nó. Ok. Rồi mình sẽ kiểm tra lại có còn không ha. Rồi ok, đã mất rồi, nó không còn nữa, trước đây nó còn nè, bây giờ nó mất. Rồi mô hình Rancher mình sẽ cài sẽ có bao gồm inject Nginx ha và certificate manager để mình xin sơ cho nó ha, để mình có thể sử dụng được HTTPS trên cái website Rancher. Rồi đây là kiến trúc của mình đó. Trước đó mình đã có Keeperline và HA proxy rồi, bây giờ mình sẽ cài thêm cái này đó. Cũng là dạng noteboard, nhưng mà ở đây mình sẽ fit cái board cho nó luôn ha. Rồi mình sẽ tiến hành cài đặt cái gói đầu tiên là cái service index Nginx bằng lệnh này ha. Rồi chắc cú thì mình cứ bỏ qua bên ChatGPT để nhờ nó chỉnh lại cho mình ha. Rồi nó có báo gì không? Mình xem thử coi. Rồi khi mình chỉnh lại ok, sẽ chỉnh lại ha, đi theo nó đi. Rồi, có thể mình sẽ chỉnh lại cái document của mình, sẽ note lại chỗ này chút ha. Rồi ok. Rồi kiểm tra. Rồi ok, đã running 11 rồi, running ok. Rồi, tiếp theo mình cần fix cái board cho nó ha. Thì trước đây bạn nhớ cái bài lab trước khi mình cài cái Nginx nó lấy một cái board random trong cái khoảng từ 30.000 đến tới 32.700 ha, nó random thì nó rất là khó quản lý. Thì bây giờ mình sẽ fix cái board cho nó ha. Rồi mình cần chỉnh lại cái Nginx một chút. Rồi, copy. Rồi ở đây mình sẽ chỉnh lại ha. 30080 cho HTTP và 30 443
cho HTTPS ha, 30443 30080 30080 30443. Ok, mình lưu lại ha. Rồi mình kiểm tra lại coi nó đổi chưa ha. Rồi nó đổi ha, 30080. Dạ 30443. Ok ha. Rồi mình cần chỉnh lại cái file proxy ở trên cả ba node ha. Mình sẽ thêm vào cuối file cái đoạn này để cho phục vụ cho cái rancher của mình ha. Sẽ copy cái này mình quăng qua ChatGPT cho nó format lại ha. Song song đó thì mình sẽ quy trên ba node luôn. Copy ha, dán vào cuối file. Lưu lại. Tiếp theo dán vô, lưu lại, dán vô, lưu lại ha. Ok. Mình sẽ restart lại cái dịch vụ Roxy. Ok. Kiểm tra lại ha. Rồi mình đã thấy 6443 là trước đó ha. Rồi cái mới là 80 và 43 nè. Đó. Ok ha. Trên đây cũng vậy. Đó, có 80 và 443. Đó. Đó, có 443, 80. Rồi ok ha. Rồi mình tiến hành cài gói ham. Rồi dán vào đây. Sắp cứu ha. Rồi lệnh này thì mình cần cài trên Control LAN. Thì cho hiện tại là ba node đều là Control LAN hết. Thành ra mình chạy lệnh này trên cái node nào cũng được ha. Rồi. Bất kỳ đâu nào đều được hết. Rồi. Quan trọng là đừng có chạy lệnh ba node thôi. Mình chạy một node này được rồi. Kiểm tra version. Rồi ok. Rồi cài sơ. Ok. Rồi tạo namespace. Rồi tiến hành cài ha. Tiến vào đây cho chỉnh lại cho mình. Rồi kiểm tra phải có ba cái warning.
Rồi, có rồi ha. Đó, bên đây mình chạy thử. Không thấy nè, ha. Đang sạch up web hub 6D. Đó, có 3 bọt lên đi rồi ha. Ok, đó. Rồi, tiếp theo mình tự ký ha. Rồi mình tạo cái file này. Cache. Rồi. Copy. Giờ thích giờ bên đây mình không làm nốt 3 nữa. Mình chuyển qua mình làm ở nốt 2 nha. Rồi. Ok. Rồi mình apply nó vô. Đó, có cái file YAML đó. Đây. Rồi. Kiểm tra. Rồi, ok ha. Phải có chu. Đó. Rồi đây cho thử coi. Đó, thấy không? 3 cái đều có hết. Đó. Tại 3 cái đều là cái kênh chụp lên hết rồi. Đó. Ok ha. Rồi, mình tiến hành mình cài Rancher. Nhập hết. Ok. Rồi, bước này mình không thích thì mình làm trên nốt 1 cũng được. Đó, qua nốt 1 làm. Cái hàm nãy mình đang cài ở cái nốt 3. Thì giờ mình phải quay lại nốt 3 mình làm mới đúng ha. Đó. Ok. Rồi, mình tạo cái namespace. Rồi. Install Rancher. Đặt password là admin ha. Rồi, mát lại luôn. Copy. Vô cái gói ham mình đang cài trên nốt 3 ban đầu thì bắt buộc cái lệnh này liên quan tới ham thì mình phải chạy ở trên cái nốt 3 ha. Rồi nó có nói mình sử dụng lịch này để lấy cái password phải có cái admin không ha. Đó, nó chạy về password admin. Đó. Rồi tiếp theo, rồi mình tạo TOS certificate ha. Rồi cái này mình làm trên nốt 1 cũng được. Rồi ở đây mình lưu ý ha. Rồi lưu ý có những cái điểm nó hơi bị chỗ này một chút. Cái hostname rancher.lab. Rồi chỗ này là rancher.lab.local. Rồi ở đây là rancher.lab. Chỗ này mình bị viết thiếu .local chỗ này ha. Bây giờ mình phải chỉnh lại chỗ này chút xíu. Rồi mình cần phải chạy lại cái lệnh này ha. Mình sửa lại rancher.lab.local. Rồi do cái file document mình nó hơi bị sai chút xíu thì tiện thể mình hướng dẫn mấy bạn sửa lại luôn ha, nếu mà cái domain của mình đã không có đúng. Đó. Rồi bây giờ mình quay lại trên mình làm tiếp ha, mình bước tới bước TOS ở đây.
Rồi Ranger Lab Local ha, Ranger Lab Local. Rồi ok, vì cái này dán vào đây để cho nó sửa cho mình luôn ha. Copy, mình làm trên nốt 1 cũng được, hướng áp. Rồi ok, mình cần chạy lệnh ha. Rồi theo kiểm tra. Rồi có true rồi ha, có true nè. Rồi mình thử cho hai nốt còn lại đó, cũng khó luôn ha. Đó, ok. Rồi tiến hành mình add hot ha, add hot này. Rồi trên 3 cái máy này và trên cái máy Windows luôn ha. Rồi etc hot, dán thêm vô, lục lại. Trên máy này cũng vậy ha, etc hot, dán vô etc hot. Rồi trên máy Windows cũng vậy ha. Rồi máy Windows mình đã thêm vô rồi ha, ranger.lab.local. Rồi giờ mình sẽ copy nó vô trong thêm một Windows. System 32 driver etc relay luôn, continue. Rồi xong. Đây chỗ này để mình sửa nè, hồi nãy mình có hướng dẫn đó. Rồi bây giờ mình truy cập nó ha, trên website Ranger https 2 rồi ok. Rồi password là admin. Bây giờ mình tiến hành mình đặt password cho nó ha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Tại vì nó yêu cầu tối thiểu tới 12 ký tự, ra mình đặt tạm vậy ha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Rồi ok. Rồi sau khi vô đây mình vô cái global setting. Rồi ở đây mình giảm nó xuống ha, giảm xuống còn 4 thôi, 4. Xem lại. Rồi ok, bây giờ mình vô account của mình ha, edit config. Rồi mình set bắt buộc 1 2 3 4 đi cho nó ngắn, 2 3 4. Rồi xem lại luôn. Rồi tiến hành mình mình login lại ha. Rồi mình login lại admin 1 2 3 4. Đó, ok. Rồi bây giờ mình tiến hành mình kiểm tra để vào test cái HA nữa là xong ha. Bây giờ mình kiểm tra lúc này nó sẽ có Ranger chạy dạng container ở trên mấy cái bot ha. Cái này là lý do là hồi nãy do mình thay đổi cái domain, thành ra nó tạo ra những cái container nó bị completed ha. Thì mình có thể xóa nó sau, hoặc là mình có thể xóa nó qua cái giao diện này ha. Rồi ở đây mình có thể chọn là
on namespace. Rồi ở đây mình có 3 cái node nè, đó, node nè. Rồi mình thấy completed không, mình có thể xóa nó. Rồi mình có thể xóa những thằng completed đi cho nó chống bớt. Delete, hoặc delete. Đó. Ok, cái này là do lỗi mình đổi cái domain hồi nãy, nó làm ra những cái container nó báo như vậy ha. Rồi giờ mình kiểm tra lại nè, đó, mất tiêu rồi đó ha. Ok đó. Rồi bây giờ mình test HA ha. Bây giờ mình sẽ kiểm tra coi cái máy nào đang giữ cái virtual IP. Rồi ok, máy node 1 đang giữ ha. Rồi bây giờ hiện tại là mình vẫn vô được venture bình thường đúng không? Rồi giờ tiến hành mình stop cái service keep alive để xem coi cái virtual IP nó có chuyển qua cái node 2 không ha, đồng thời cái Ranger có bị down hay không. Ok, tiến hành mình stop thử ha. Trên máy 1. Rồi qua máy 2 mình ngó lại coi. Rồi nó đã chuyển qua ha, nó đã chuyển qua node 2 rồi nè. Đó, bây giờ Ranger mình có bị down không? Rồi Ranger vẫn như bình thường đúng không? Rồi bây giờ mình start lại cái keep alive. Rồi mình xem thử coi nó có chuyển về hay không ha. Rồi ta start. Rồi vẫn không chuyển về đúng không? Tại bài đáp trước mình đã cấu hình no RAM thì nó sẽ không trả về lại cho cái máy trước cái virtual IP ha. Đó, như vậy là cấu hình mình vẫn còn chuẩn ha. Đó. Rồi đây là giao diện để mình quản trị thằng K8S. Rồi cái bài lab của mình tới đây là hết ha. Rồi cái bài lab sau mình sẽ hướng dẫn các bạn các bước triển khai các dịch vụ trên cái K8S thông qua cái thằng Ranger ha. Đồng thời mình sẽ từ từ mình sẽ tìm hiểu những cái menu của Ranger. Ok, rồi cảm ơn các bạn, hy vọng các bạn sẽ thành công ha. Thì có thể cái bài là file hướng dẫn này mình sẽ sửa lại một chút xíu cho nó đúng chuẩn ha. Mình sẽ chỉnh lại cái domain trên này và mình sẽ chỉnh lại cái install cài cái Nginx bằng cái PM Metal ha, chứ không bằng Cloud. Đó, ok, mình sẽ chỉnh lại thì lúc đó khi mấy bạn làm cái lab này thì mấy bạn sẽ không có gặp cái lỗi completed giống hồi nãy của mình ha. Rồi ok, bye bye các bạn.